Rồi các xin chào, hôm nay mình sẽ trên tay bộ keycap là MyC. Bộ này có profile là Cherry. Các nút thì được in đai sắp 5 mặt, chất liệu là PBT. Các bạn có thể thấy in đai sắp 5 mặt, họa tiết rất là đẹp. Với tông màu là màu xanh biển Radiant, đổi màu rất nhiều các cái nút họa tiết novelty. Bộ này thì có khá là nhiều lựa chọn, ví dụ ở đây chúng ta sẽ có một cái space 7U để chơi layout 7U này, chúng ta sẽ có các cái ship 1,75U này, space ngắn để chơi Alice. Có cả step cap lock luôn và ISO enter. Full size thì có 5 pad. Bộ này đầy đủ nút để anh em chơi. Tông màu rất là đẹp. Keycap thì dày dặn,